Hello các bác, em là hamster đuôi dài. Hôm nay em sẽ nói về cuộc sống ngày thường của em. Sáng em phải dậy sớm để lăn lộn giữa dòng đời tấp nập. Sáng nay anh đã mang mặt trời đến bên thân siêu em. Ngày tiền đường đâu có xa xôi vì anh. Trưa thì ăn cơm với bạn mèo. Mới ăn cơm với nhau xong mà quay qua là đánh người ta rồi. Trời ơi! Anh bảo chúng nghe này đùa thì vui vui thôi. Anh mà căng thì chuột tới công chuyện. Video một ngày của mình đến đây là hết. Tuy video hơi nhạt với hơi ngắn, nhưng mình chúc các bạn xem video vui vẻ. Nhớ like và chia sẻ video cho mình nha.